Xin chào mừng toàn thể quý vị bác sĩ đang tham gia buổi chia sẻ trực tuyến cập nhật xu hướng phục hình 2021 do công ty Mani tổ chức ngày hôm nay. Tôi xin trân trọng giới thiệu báo cáo viên của buổi chia sẻ, bác sĩ Thepthepin Tungsaksomwang đến từ Thái Lan cùng phiên dịch viên bác sĩ Phạm Đức Giang. Trong buổi ngày hôm nay, báo cáo viên sẽ chia sẻ với chúng ta những kinh nghiệm thực chiến lâm sàng của ông với các bước sửa soạn cùi răng, cách để phục hình tiệp màu hiệu quả cũng như quy trình dán dính chuẩn. Và sau đây xin mời quý vị cùng lắng nghe. Dr. Thepthepin, please start your lecture. Okay, so I will share my screen now. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ màn hình của tôi. Okay. Hello everyone. My name is Xin chào Dr. tất cả mọi người ạ. Thepthepin Tungsaksomwang. Tôi tên là Thepthepin Tungsaksomwang. You can call me Dr. Nat. This webinar, we will talk about the restoration update in 2021. Trong buổi chia sẻ ngày hôm nay, tôi sẽ trình bày về các những cái cập nhật về phục hình của năm 2021. So let's start it. Và chúng ta hãy bắt đầu luôn ạ. Let me introduce myself first. Tôi xin giới thiệu một chút về bản thân của mình. My name is Thepthepin Tungsaksomwang. Tên của tôi là Thepthepin Tungsaksomwang. Or Dr. Nat. Hay còn gọi là Dr. Nat. I'm graduate from Faculty of Dentistry, Khon Kaen University, Thailand. Bác tốt nghiệp từ trường Khon Kaen University ở Thái Lan ạ. And I got postgraduate certificate in postgraduate program in restorative dentistry in Chiang Mai University, Thailand. Và bác học sau đại học về phục hình ở Đại học Chiang Mai. You can look at my Instagram account that I will post about the case and the dental photo there. I'm sorry, Dr. Bin, I cannot get the connection from you. Okay, so have any question or want to see more about the case, you can. Okay, I'm back. Dr. Thepthepin? Okay, can you hear me? Yeah, I can hear you now because we just lost connection. I'm not sure from where. Okay, so Okay. if you want to see more about the case or talk about the case with me, you can go to my Instagram or email me. Trong trường hợp mà các bác sĩ cần liên hệ với tôi để có thể trao đổi thêm về một số các cái ca lâm sàng thì hãy liên lạc với tôi qua kênh Instagram trên màn hình hoặc là qua email ạ. Okay, so let's get start about the topic. Chúng ta hãy bắt đầu vào các cái chủ đề ngày hôm nay. In this webinar, we will talk about the restoration update in 2021. Tôi sẽ cập nhật về những kiến thức về phục hình của năm 2021. I will talk about the veneer, onlay, overlay, tabletop, and crown. Tôi sẽ trình bày về những cái loại phục hình gồm có veneer, onlay, overlay, tabletop và mão chụp ạ. And that will include the restoration and the tooth preparation, the burr selection, shade selection, and management and bonding protocol. Sau đó thì tôi sẽ trình bày về các cách sửa soạn cùi răng, cách lựa chọn mũi khoan, về việc so màu và làm sao để có thể được phục hình tiệp màu và cuối cùng là về quy trình dán.
Okay. The first section is about the restoration and tool preparation. Đầu tiên là về phục hồi và sửa soạn phục hình ạ. The first one we will talk about is about veneer. Tôi sẽ nói về veneer đầu tiên. So if you want to make a good veneer, you have to know how much you can cut the teeth. Trước khi muốn làm về veneer, muốn làm tốt về veneer thì đầu tiên bạn phải biết được là bạn có thể mài được độ dày là bao nhiêu. In this picture, I use the probe to measure the enamel thickness of the tooth. Ở đây trên hình này thì bác dùng cái xông đo độ dày, xông nha chu ấy ạ, để đo được cái phần độ dày của men răng. You can see in the different level from the incisor to Bạn có the thấy middle and the cervical. bạn có thấy ở những vị trí khác nhau của trên thân răng, từ phía rìa cắn ở 1/3 giữa và 1/3 cổ. And if you look at the number, is the number that I suggest to do the preparation thickness. Khi nhìn vào các cái con số trên màn hình đấy ạ, thì đấy là những cái độ dày mà tôi tôi khuyến nghị là nên mài theo cái độ dày này. If you compare the number and the picture that I measured the enamel, Khi bạn nhìn vào cái hình này thì sẽ thấy cái sự so sánh giữa các cái vị trí. you will see that the veneer will be on the enamel only. Và bạn sẽ thấy rằng là cái phần mài thì nó chỉ nằm ở trên men răng thôi. And the next one is Và the proximal area. tiếp theo là cái vị trí và tiếp xúc giữa hai răng, vị trí kẽ đấy. If we do the preparation, you will get the picture like the picture on the left and the middle. Khi mà sửa soạn thì bạn có thể gặp là những cái trường hợp là như là cái hình bên giữa, hoặc là cái hình ở giữa, hình ở bên trái và hình ở giữa. And when you see the red line in the middle and the third picture, you will see the margin that will be visible. Và bạn nhìn thấy rằng là cái đường phần màu đỏ đấy ở cái hình giữa đấy ạ, thì khi mà nếu mà mài theo cái đường hoàn tất như này thì nó sẽ làm cho nó bị lộ. If you want veneer to look good, Nếu bạn muốn là cái veneer của mình mà nó nhìn nó đẹp hơn, tốt hơn, you have to hide the proximal margin in the proximal area. thế thì ở cái vị trí mà kẽ tiếp xúc giữa hai răng đấy ạ, thì bạn cần phải giấu cái đường hoàn tất ở phần kẽ này. That means you have to preparation more in the proximal area, like the picture on the third picture and the fourth picture. Có nghĩa rằng là cái vị trí đường hoàn tất cần mài ạ, thì bạn cần phải đẩy sâu vào bên trong, như là ở cái hình số 3 đấy ạ. Okay. And we will begin the preparation. Chúng ta sẽ đi vào cái quá trình sửa soạn veneer. We will begin with the incisor depth guide preparation. Đầu tiên là chúng ta cần đánh dấu cái độ sâu cần mài ở vị trí rìa cắn ạ. In this case, the demonstration case, Ở trên cái ca mà gọi là tôi thực hiện mô phỏng này thì I use the burr tôi sử dụng mũi khoan and do the depth guide preparation about 1 to 1.5 millimeter. và tôi đánh dấu cái phần độ sâu cần mài với cái độ sâu đó là 1.0 đến 1.5 mm. And then I do the reduction. Sau đó thì tôi sẽ nối giữa các cái phần này với nhau, các phần đánh dấu này với nhau. You can see in the photo on the right side how I place the burr, the position I place the burr to do the reduction. Và ở trên cái hình bên phải đấy ạ, thì đấy là cái tư thế mà tay khoan, mà cái tư thế mũi khoan tôi hướng để mà thực hiện cái động tác này. Next step is do the labial depth guide preparation. Sau đó là tôi sửa soạn ở mặt ngoài, bắt đầu bằng mũi đánh dấu độ sâu. In this case, we will use the veneer depth guide burr
that has 3 cutting blades. Ở đây thì tôi dùng cái mũi khoan mà nó để đánh dấu độ sâu cần mài và có 3 lưỡi cắt. After we do the depth guide preparation, Sau đó thì tôi sửa soạn cái phần theo cái chiều sâu cần thiết, cần mài. I will use pencil to mark the prepare area. Tôi dùng cái bút chì để đánh dấu cái phần mà là phần đã mài. This area we already do the reduction about 0.4 or 0.5 millimeter. Cái phần vị trí mài này thì tôi đã sửa soạn ở độ sâu nó là từ 0.4 đến 0.5 mm. And we will not cut any more of this. Và tôi sẽ không cắt sâu hơn cái phần độ sâu này. After we do the depth guide preparation, Sau khi đánh dấu xong rồi, I will do the reduction on the labial side. thì tôi sẽ tiến hành mài mặt ngoài. The picture on the right side, Cái hình ảnh ở bên tay phải đấy ạ. you will see the nature tooth. I'm sorry, the laser tooth. You will see the tooth that has 3 planes. Bạn sẽ thấy là ở trên hình ảnh bên phải đấy ạ, thì là có 3 cái vùng gạch ấy ạ, thì đánh dấu tương ứng với lại là 3 cái mặt phẳng mà mình cần mài. I will do the reduction. Thì tôi sẽ mài theo Start from the incisor plane. tôi sẽ mài đầu tiên là ở cái phần mặt phẳng rìa cắn ạ. Then I will go to the middle plane. Tiếp theo là tôi theo mặt phẳng ở giữa, ở phần để mài sửa soạn 1/3 giữa thân răng mặt ngoài. And finish in the cervical plane. Và sau đó là tôi kết thúc ở 1/3 cổ ạ. Because we want to make veneer look like the natural tooth. Bởi vì là tôi muốn là tái lập, bởi vì mục tiêu của chúng ta là tái lập lại cái veneer theo cái hình dạng của răng tự nhiên. We have to do preparation along the tooth structure. Bởi thế nên là khi sửa soạn thì chúng ta cũng phải theo cái phần cấu trúc răng tự nhiên ạ. After we do the labial preparation, Sau khi xong mặt ngoài rồi thì I will do the proximal contact preparation. là tôi sửa soạn cái phần kẽ giữa hai răng ạ. The photo on the left, Ở bức ảnh ở bên tay trái, I will use the burr to cut between 2 teeth. đây là mũi khoan mà tôi sử dụng để cắt và kẽ giữa hai răng ạ. Because there will be 2 veneer that Bởi vì ở đấy là place vị trí, together. bởi vì là đấy là vị trí mà sẽ là ở giữa hai cái veneer. In the middle picture, Còn ở cái hình ảnh ở giữa, I will be careful when I do the preparation. thì trong lúc sửa soạn là tôi rất phải cẩn thận. I will only cut only the tooth that I will place on veneer. Và tôi ở chỗ này thì tôi sẽ chỉ cắt vào cái phần răng mà mình sẽ làm veneer thôi ạ. And the last photo, Ở bức tranh cuối cùng bên tay phải, you will see how I place the burr, the angle, and the position. thì bạn sẽ thấy là cái góc mũi khoan mà tôi để cái hướng vị trí tư thế của mũi khoan mà tôi đặt vào đấy. That will not cut the adjacent teeth. Và như thế để tránh cái việc là bạn sẽ cắt nhầm vào cái răng bên cạnh. After we do the preparation, Sau khi sửa soạn xong you will see the rough surface. thì bạn sẽ thấy là cái bề mặt răng lúc này nó vẫn còn đang thô ráp. This rough surface will cause a problem because it will cause a stress to the veneer. Cái việc mà để lại cái mặt mà nó thô ráp như này nó sẽ tạo nên một cái stress lên trên cái veneer. And it will make the veneer break. Và nó sẽ rất dễ làm cho cái veneer bị vỡ. So we have to smooth it. Bởi thế nên chúng ta phải làm, ở bước này chúng ta phải làm nhẵn cái bề mặt cùi răng. This is after I polish the surface.
Đây là hình ảnh mà sau khi tôi đã đánh bóng được cái bề mặt răng. You will see that the surface is smoother Có thể thấy rằng là lúc này thì cái bề mặt răng đã được nhẵn hơn and it look better. và nhìn nó đã tốt hơn, trông tốt hơn lúc trước. And this is how we check the preparation thickness. No? Hello. Hello. Okay, I'm back. Okay. So Yes, sir. this is how I check the preparation thickness. Đây là cách mà tôi dùng để kiểm tra cái độ sâu mà tôi đã mài. I use the putty silicone Tôi sử dụng cái silicone đặc to make an index before I do the preparation. để tôi làm cái phần này để trước khi mà tôi mài. And I cut in a half Sau đó tôi cắt làm đôi ra. after I do the preparation. Và sau khi sửa soạn xong I can use it to check the thickness of the veneer. thì tôi dùng để giữ lại và tôi kiểm tra cái phần độ sâu mà tôi đã mài được. Also this one. Và đây là hình ảnh tiếp theo. In this silicone index, I cut in another dimension. Trên cái khối silicone ấy, vừa rồi ấy, thì tôi cắt theo cái hướng khác, cái chiều khác. You can check the thickness by this silicone index too. Thì cái này cũng là một cái khối silicone nữa để bạn dùng để check để kiểm tra cái độ sâu mà bạn đã mài. And what about the case that we had to close the space? Nha. Thế thì bây giờ là một cái trường hợp tiếp là khi mà bạn phải đóng các cái khe thưa thì sao? We have to prepare the veneer Thì chúng ta sẽ phải sửa soạn vernier này như nào? that open the space. Ở đây thì cái vernier này sửa soạn thì sẽ ở trên một cái khe thưa đấy ạ. You will see the position of my preparation burr. Bạn có thể thấy hình ảnh mà tôi minh họa cái vị trí đặt mũi khoan của tôi. The finish line of the veneer will go to the palatal side. Cái phần đường hoàn tất thì tôi sẽ được đi để đẩy vào mặt trong. This is the final preparation. Đây là hình ảnh sửa soạn sau cùng. And you can see the silicone index. Bạn có thể thấy là hình ảnh của cái khối silicone mà tôi dùng. When I place the silicone index back to the tooth, Và khi tôi đặt cái khối này lên trên răng mà tôi đã mài you will see that I preparation more in the proximal area. thì bạn có thể thấy rằng là ở phần kẽ giữa hai răng thì tôi có sửa soạn nhiều hơn So the veneer can be made. Để tạo điều kiện thuận lợi cho cái vernier sau cùng. I always prep the sharp finish line at the palatal area. Thì ở cái phần mặt trong đấy thì tôi có làm cho cái đường hoàn tất nó sắc. After we do the preparation, Sau khi sửa soạn xong it's time for do the temporary veneer. thì tôi đến bước là tôi làm vernier tạm. So in this demonstration case, I do two veneers. Ở trên cái mẫu hàm này thì tôi đang sửa soạn cho hai vernier. I don't want the temporary material stay Thì on the tooth. tôi không muốn rằng là cái phần cái vật liệu mà để làm xi măng tạm về phục hình tạm này nó làm rơi ra cái răng bên cạnh. So I cover the other tooth with the Teflon tape.
Vì thế nên tôi che phủ các cái răng bên cạnh này bằng cái băng keo. Also, at the palatal side, I cover it all. So you also cover on okay. Và mặt trong này thì tôi cũng che phủ nó luôn ạ. Dùng Teflon để che phủ luôn. The technique of temporary veneer, Về kỹ thuật mà tôi sử dụng để làm cái vernier tạm này, I will use the putty silicone index tôi sử dụng cái cái phần silicone mà mình đã sửa soạn từ trước đấy. and with acrylic temporary material. Vật liệu mà tạm tôi dùng đó là Biss acrylic. I give the example of the material on the left side. Ở bên trên hình ảnh các bạn nhìn thấy đấy ạ, thì là còn đấy là hai vật liệu, tức là hai hãng mà người ta sử dụng cái vật liệu này. The most popular material in the market is the Laxatem Cái loại vật liệu mà phổ biến nhất trên thị trường hiện nay thì chắc có lẽ nó là L'Occitane and Protem 4. và Protem 4. After I inject the material into the silicone index, Sau khi tôi bơm cái vật liệu này vào trong mẫu silicone, I will put the silicone index back to the prepared tooth. thì tôi sẽ đặt cái phần silicone này lên trên cái phần phục hình mà mình đã sửa soạn. And on the left side, Ở hình ảnh bên trái, this is how you get when you place the silicone index back thì to the đây teeth. thì đấy là cái hình ảnh mà sau khi mình đã tháo cái khối silicone này ra khỏi răng ạ. If you want to adjust or polish, you can take it out like the photo on the right side. Trong trường hợp mà bạn cần phải đánh bóng thì bạn có thể nhấc ra, tháo nó ra như là ở cái hình ảnh bên tay phải đấy ạ. And if you want to place your temporary veneer back, Và khi mà bạn muốn đặt lại cái phụ vernier tạm này lại, you can use the spot etching technique. bạn có thể sử dụng cái kỹ thuật mà etching điểm. I will etch the surface of the prepared tooth Thì tôi sẽ etch cái bề mặt mặt ngoài của răng mình đã sửa soạn. and place the temporary veneer Và sau đó thì đặt cái vernier tạm này lên with the small flowable composite. với lại một ít cái phần cái composite lỏng. And this is how you get. Thì đây là cái kết quả mà sau khi bạn gắn cái vernier tạm. Okay. So the next topic, I will talk about bonded indirect adhesive restoration. Chủ đề tiếp theo mà tôi nói đó là những cái phục hình gián tiếp mà có dán dính á. This restoration I will call BIAR. BIAR. Thì những cái vật liệu này thì nó được viết tắt bằng cái từ đó là BIAR. So at first, we have to do the preparation for the full crown. Đầu tiên thì nói về cái việc sửa soạn cho cái phục hình toàn bộ ạ. Cái mão chụp toàn bộ đấy ạ. We need to preparation more because we want retention and resistance. Thì bởi vì là chúng ta có muốn có độ lưu giữ và cái độ kháng rơi, cho nên là chúng ta phải bình thường là chúng ta phải sửa soạn nhiều hơn. Nếu mà mài nhiều. In the past, the material and the resin cement is not strong enough. Bởi vì là trong quá khứ thì cái vật liệu dán nó không được khỏe như ngày nay. So we have to do the full crown. Vì thế nên chúng ta phải làm cái chụp toàn bộ. As you can see the photo on the left, Và như bạn nhìn thấy ở cái hình ảnh bên tay trái này, we will lose tooth structure about 68.8% thì for crown preparation. khi mà mài chụp toàn bộ đấy ạ, thì chúng ta sẽ mất đến 68,8% mô răng. But nowadays, the material is stronger and the resin cement is quite reliable. Ngày nay thì khi mà các cái phục hình này
cái vật liệu làm phục hình nó tốt hơn và cái xi măng dán dính nó đã tốt hơn rồi. We can change the way we do the preparation. Thì chúng ta có thể giảm đi cái phần mô răng mà phải mài. We can preparation less than before. Và chúng ta có thể chỉ cần mài ít hơn so với lúc trước. On the right side is the example. Ở bên phải đó là cái hình ảnh ví dụ ạ. We shift from the full crown to the overlay or onlay. Thì từ bên trái đó là cái sử dụng chụp toàn bộ ấy, thì bây giờ chúng ta cần sử dụng ít hơn và những cái phục hình đó được có tên gọi là onlay hay là overlay. The photo on the right is the tabletop preparation. Ở cái hình ảnh bên phải này thì đây là tôi gọi nó là tabletop. As you can see, we lost the tooth structure about 32.5%. Như bạn có thể thấy thì là cái phần mô răng mà mình mài đi ấy, nó là 32,5%. We can save more good tooth structure. Như vậy thì chúng ta đã có thể là tiết kiệm được rất nhiều các cái mô răng mà khỏe mạnh. And the mentor about the biomimetic restoration, Pascal Magnier, Và cái người hướng dẫn phục hình của tôi đó là bác sĩ Pascal Magnet. he said, the more you bond, the less you need to do the retention. Thì bác có một câu đó là nếu mà bạn dán dính càng nhiều thì cái mức độ lưu trữ thì bạn cần càng ít, tức là lưu trữ vật lý đấy thì là càng ít. So how to explain it? Vậy thì giải thích cái câu nói này như nào? If you want the crown or the material to stay on the tooth, Tức là nếu bạn muốn là cái phục hình nó được lưu trữ tốt ở trên răng, if the material cannot bond to the tooth, you have to do the retention form. thì khi mà nếu mà vật liệu mà dán dính không tốt thì bạn sẽ phải là sửa soạn theo cái hướng đó là để có cái hình thái lưu giữ tốt. So we do the full crown to cover all the tooth. Bởi thế nên chúng ta đã ngày xưa chúng ta phải làm cái phục hình toàn bộ, chụp toàn bộ. But if we can bond the material on the tooth, Nhưng mà đến khi mà ta có thể dán dính được cái phần phục hình này tốt ở trên răng, we can do less preparation like a tabletop or onlay. thế thì cái việc sửa soạn thì chúng ta có thể ít mài đi hơn rồi, giống như là khi mà sửa soạn overlay hay là tabletop. This is the recommendation of preparation. Vâng, đây là cái hình ảnh các cái khuyến nghị của tôi khi mà mài cái loại phục hình này. You will see that the preparation recommended do 1.5 mm of occlusal reduction. Thì bạn có thể thấy là cái phần cắn mặt cái phần mặt nhai đấy ạ, thì có thể mài khoảng khoảng 1,5 mm. And they have many features. Nó có rất nhiều các cái điểm đặc trưng của nó. Also, they have many different type of preparation. Có rất nhiều các cái cách để sửa soạn khác nhau như bạn thấy trên hình. On this photo, there will be various type of preparation or preparation design that you can prep only the tooth surface that's lost. Thì bạn có thể thấy là đây là trên hình ảnh này có rất nhiều các cái hình dạng sửa soạn khác nhau, và có những trường hợp mà bạn chỉ cần mài những cái vị trí mà nó bị mất đi thôi, cái sửa soạn cái phần mà nó bị mất đi ạ. This picture show the old type or the conventional design. Sorry, so this picture is the traditional or the new one? The traditional. Traditional. Trên cái hình ảnh này thì đây là những cái phần sửa soạn mà theo cái cách cũ đấy. You will see the proximal box or the retention form. Bạn có thể thấy ở đây có những cái hình thái lưu giữ này, hay là bạn thấy như ở phía gần này, ở cái phía mà phần mà phía mà tiếp xúc giữa hai răng đấy, thì người ta làm một cái hộp lưu giữ đấy. Because in that time the cement is not strong enough to put the restoration on the tooth. Bởi vì là cái thời điểm đó thì cái việc mà xi măng lưu giữ này nó chưa được tốt.
So they have to do a little retention form for the onlay or overlay to stay on the tooth. Bởi thế nên khi sửa soạn onlay, overlay thì người ta phải sửa soạn những cái hình thái lưu giữ để cho cái phục hình có thể bám được trên răng. This one is the new preparation design. Thế còn ở đây là những cái phần thiết kế sửa soạn mới ạ. You will see that the design is quite easy to prep. Thì bạn có thể thấy cái phần thiết kế này nó trông khác hẳn so với lúc trước. It requires only the reduction for the thickness of the restoration. Và nó chủ yếu là chỉ yêu cầu cái phần mặt nhai, chỉ cần sửa soạn phần mặt nhai. You can do the many type of margin like butt joint or chamfer or bevel. Thì bạn có thể làm rất nhiều các cái loại mà đường hoàn tất khác nhau, ví dụ như là đường bờ xuôi hay là đường bờ vai hay đường vát, bờ vát. Okay, let's see the demonstration preparation. Thì hãy xem đây một trường hợp ví dụ về sửa soạn cái phục hình này ạ. This case, I will do the veneer and onlay on the first right, the second right premolar. Cái trường hợp này tôi sẽ sửa soạn ở trên cái răng hàm nhỏ thứ hai ở bên tay phải ạ. This restoration is suited for the premolar that has the class 5 defect and has maybe the old restoration on the occlusal surface. Chúng ta hãy giả sử là cái răng này nó bị một cái về vấn đề về cái một cái ví dụ như là một cái phục hình cũ ở phía mặt nhai. So we will do the veneer lay. It's the Và veneer plus onlay. nó có cả cái ở mặt ngoài nữa, thế nên chúng ta khi trong sửa soạn này chúng ta sẽ sửa soạn theo kiểu nhiều veneer lay, có nghĩa là vừa mà mặt ngoài và vừa cả mặt nhai ạ. On the first picture, I will do the buccal depth guide like I do the veneer preparation. Cái phía mặt ngoài này thì tôi sửa soạn bằng các cái mũi đánh dấu độ sâu, thì giống như là cái phần veneer mà tôi vừa trình bày. And then I do the occlusal depth guide in the second and the third picture. Sau đó ở cái hình ảnh thứ hai và thứ ba thì tôi sửa soạn cái phần mặt nhai ạ. After that, I do the reduction on the buccal side and the occlusal side. Tiếp theo là tôi mài phần mặt ngoài và sau đó là mài hạ thấp phần mặt nhai. In the last picture, you will see the final of the preparation. Như bạn có thể thấy ở hình ảnh cuối đấy, đó là cái phần sửa soạn mà tôi đã hoàn thiện. Here is the many view of the food that already prepared. Đây là các góc nhìn khác của cái hình ảnh mà răng mà tôi đã sửa soạn. In the middle picture, you will see how the veneer lay is gonna be. Thì bạn có thể thấy ở hình ảnh giữa đấy là cái hình ảnh minh họa của cái phần mà veneer lay, là sau này là cái phần vùng hình sau này đấy. The thickness of the preparation is suitable for the restoration. Cái độ dày này thì đã phù hợp cho cái phần phục hình lúc sau. I do 1.5 mm occlusal reduction. Ở đây thì tôi mài mặt nhai xuống thấp 1,5 mm. And I do the veneer on the buccal side. Và mặt ngoài thì tôi sửa soạn theo như là làm veneer. The design is easy to prep. Thiết kế này là để sửa soạn cho. The next one is the tabletop for the molar. Một trường hợp tiếp theo mà tôi minh họa ở đây đó là sửa soạn tabletop ở răng hàm lớn. The first picture, I will do the occlusal depth guide. Thì ở bên hình đầu tiên ấy, thì là tôi đánh dấu cái phần độ sâu cần mài ở phía mặt nhai. I use the burr that has 2 mm long. Ở cái mũi khoan này tôi sử dụng là nó có chiều dài là 2 mm. I will cut 2 mm on the occlusal surface.
Tôi sẽ cắt 2 mm ở phía bề mặt nhai ạ. You can see the depth guide in the second picture. Thì bạn có thể thấy là cái hình ảnh mà sau khi đã mài xong rồi đấy, có cái hướng dẫn độ sâu. And I will do the occlusal reduction. Sau đó thì tôi mài hạ thấp phần toàn bộ mặt nhai. From the third picture, if you do the reduction in the buccal side and lingual side, the middle or the central groove will be irregular or not smooth. Ở cái hình ảnh 3 là trong trường hợp mà nếu mà cái phần bạn mài rồi nhưng mà nó chưa đủ nhẵn phẳng thì bạn có thể sử dụng thêm cái phần mũi khoan ngọn lửa này. I will use the ball shape burr to do the preparation after. Tôi sẽ sử dụng cái mũi khoan hình ngọn lửa đấy để tôi sửa soạn. And I will open the contact between three teeth. Tiếp theo là tôi mài phần kẽ giữa hai răng ạ. It's good to do the open contact because it's easy to place the restoration. Nếu mà làm cái phần, tức là nếu mà mài cái phần kẽ này đi ạ, thì nó sẽ khi mà lắp phục hình nó sẽ dễ hơn. And the technician can easily make the restoration because there will be no undercut between the teeth. Như thế thì kỹ thuật viên khi mà làm phục hình cũng sẽ dễ hơn bởi vì là không có cái vùng lẹm ở phần giữa hai răng. After I do the occlusal reduction, I will do the bevel on the enamel. Sau khi mà tôi sửa soạn được cái phần mặt nhai rồi thì bây giờ tôi làm cái phần bờ bát ở chỗ cái trên bờ mặt men. You will see at the bottom picture that has round and smooth surface. Thì bạn nhìn thấy ở cái hành bên dưới đấy ạ, thì bạn có thể thấy bề mặt sau khi sửa soạn xong rồi thì nó có một cái sự nhẵn và nó có tròn. Here is the photo of the prepared tooth. Đây là cái hình ảnh mà sau khi sửa soạn xong đấy ạ. You will see that it's quite minimal. Thì bạn có thể thấy là cái phần mà mình mài đi nó rất là ít. And you will see the white outline that will be the onlay that I will put on the tooth later. Và cái phần mà hình ảnh mà phần cái đường viền đường màu trắng mà tôi vẽ minh họa ở đây ạ, thì nó sẽ là mô phỏng cho cái phục hình tương lai sau này. This is the example of the preparation of the tabletop. Vừa rồi thì tôi đã trình bày xong về cái ví dụ về cách sửa soạn phục hình tabletop. Next one, I will talk about the full crown. Tiếp theo tôi sẽ nói về phần sửa soạn phục hình mão chụp toàn bộ. Do you still do crown preparation? Bây giờ thì các bác sĩ vẫn sửa soạn mão chụp đúng không ạ? So here is the traditional crown preparation. Thì trên hình này là cái phần sửa soạn cổ điển. You can see the preparation design for the different tooth. Thì bạn có thể thấy đây là các cái thiết kế khác nhau cho các loại răng khác nhau. And I will note about the incisor and the canine. Và tôi sẽ nói về răng cửa và răng nanh ở đây. You will see the area that I write with the red mark. Thì bạn có thể thấy vị trí mà tôi đánh dấu bằng cái bút đỏ đấy ạ. 2 millimeter Nó là cái khoảng cách 2 mm of the cervical dentine ở cái phần ngà ở cổ răng. is the important area on the palatal side. Đây là một cái vị trí rất quan trọng ở phía mặt trong của răng. Because it provides furrow for the crown. Ở đây thì nó sẽ tạo nên cái hiệu vòng đai cho răng ạ. And it will be the resistance for the tooth not to be fractured. Và nó ở đây nó có chức năng quan trọng trong việc là cho cái chụp nó không bị vỡ. So we have to keep this area. Bởi vì thế chúng ta sẽ phải giữ cái phần vị trí này. Next,
Next one is the preparation thickness. Tiếp theo là phần độ sâu cần mài. This, as you can see in the photo, is the recommendation for the TFM crown. Như bạn có thể thấy là cái phần độ sâu trên hình ảnh này á, thì nó là cái độ sâu mà khuyến nghị cho những cái phục hình mà mão sứ, phủ sứ, And hình kim loại phủ sứ. you can do the preparation like this for the ceramic crown too. Và bạn có thể sử dụng luôn cái này cho khi mà sử dụng phục hình sứ á. With the same thickness and the same margin type like shoulder or chamfer. Với cùng cái độ sâu mài hoặc là cùng cái thiết kế đường hoàn tất, ví dụ như là bờ vai hay là bờ cong. We usually do the 1.5 mm for occlusal reduction. Chúng ta thì thường mài khoảng 1,5 mm cho mặt nhai. And 1 mm for the margin. Và 1 mm ở phần vị trí đường hoàn tất. Next one is the preparation burr that I select with the money. Tiếp theo là tôi trình bày những cái mũi khoan mà tôi sử dụng khi mà làm phục hình ạ. I call this the black box indirect preparation set. Thì những cái mũi khoan này tôi đặt riêng cho nó một cái bộ mũi khoan này, tôi đặt tên là black box, hộp đen. I will tell you how I use this burr and how I select this burr into the set. Tôi sẽ nói cho các bạn biết là tại sao tôi lại lựa chọn những cái mũi khoan này cho vào trong cái bộ làm việc tôi. Here is the photo of the preparation set. Đây là cái hình ảnh của cái bộ đấy ạ. Bộ mũi khoan mà tôi vừa nói đến. If you come into the black box, like the black color, Nó đến từ một cái hộp mà màu đen luôn. here is the photo of the burr that will be included in the preparation set. Đây là những hình ảnh của những mũi khoan mà tôi lựa chọn vào trong cái bộ của mình đấy ạ. From the previous topic, the restoration and the tool preparation, Từ các cái chủ đề trước mà tôi vừa nói đến, we have to do tool preparation for indirect preparation. thì chúng ta đã nói về những cái sửa soạn mà về gián tiếp để làm phục hình gián tiếp. With two important points. The first one is we have to preparation into the optimal thickness for the restoration. Thì chúng ta sẽ phải sửa soạn cái phần răng của mình với cái độ sâu mà lý tưởng. The second point is we have to do preparation along with the tooth structure, with the tooth shape and form. Và điểm thứ hai thì tôi nói đến đó là khi mà chúng ta sửa soạn ấy, thì bên cạnh cái phần độ sâu như là ở điểm thứ nhất thì chúng ta sẽ phải sửa soạn theo cái phần hình thể của chân răng tự nhiên. And we have to use the right size of burr to the right thickness of the reduction. Bởi thế nên là chúng ta sẽ phải lựa chọn cái mũi khoan mà nó có kích thước và hình dáng phù hợp với cái mục đích của mình. Also, we have to use the right shape of the preparation burr to the right shape of the preparation. Và chúng ta sẽ phải sửa soạn bằng cái mũi khoan mà có cái hình dáng phù hợp với lại cái phù hợp với cái phục hình mà mình đang sử dụng, mình đang sửa soạn. This picture, I already know about the burrs that I select. Trên hình ảnh này là tôi đã ghi chú cho những cái mũi khoan mà tôi trong cái bộ này. You can see from the left to right. Thì bạn có thể thấy từ trái sang phải đấy ạ. I have many various shape of burr and various size of burr. Bạn có thể thấy là ở đây có rất nhiều các cái hình dáng khác nhau và cái kích thước khác nhau của các mũi khoan. I use 3 different roughness: the blue one, the red one, and the yellow one. Ở đây thì tôi có dùng ba cái phần mà cái độ thô nhẵn, độ thô của mũi khoan thì nó có cái phần tôi dùng 3 màu, đó là màu xanh, màu đỏ và màu vàng. Okay.
This is the photo that I will show the job that the bird do. We do the depth guide preparation, we do the open contact, we do the reduction, we do finishing, and we do polishing for the preparation. Và đây là chức năng nhiệm vụ của từng mũi khoan mà tôi đã sắp xếp theo các cái chức năng của nó. Đầu tiên là các cái mũi là đánh dấu độ sâu gần mài, tiếp theo là mũi cắt kẽ, tiếp theo là mũi mài, tiếp theo là mũi hoàn thiện và cuối cùng là mũi đánh bóng. Okay. And this is the summary of the preparation. Đây là các cái đề về phần tổng kết của các cái mũi khoan. I called it the systematic preparation. Và đây thì tôi đã hệ thống nó theo các cái hình ảnh mà bạn đang nhìn thấy. If we do the preparation step by step, Và khi mà chúng ta sửa soạn này theo từng bước một ạ, if you give us a good preparation, thì khi mà bạn có cái một cái sửa soạn tốt, we will start from the depth guide preparation. thì bạn sẽ bắt đầu bằng việc là đánh dấu cái độ sâu gần mài. And after that, we will do the first stage preparation or the cross preparation. In this preparation, I will use the rough diamond burr to do the preparation because we need to cut more tooth structure. Tiếp theo là phần sửa soạn đầu tiên ấy, thì là ở thì này tôi sẽ sử dụng các cái mũi khoan thô, bởi vì là giai đoạn này mình đang cần lấy nhiều mô răng. After the first stage, we will do the second stage preparation. I will use the more fine burr like a red color to do the preparation because the red color burr will cut only a little from the tooth surface. Tiếp theo ở giai đoạn phần 2 khi mà mài đấy thì tôi chuyển sang các cái mũi mà nó mịn hơn. Cụ thể nó là bạn thấy là đây là các cái mũi màu đỏ, bởi vì là nguyên nhân là khi nó sẽ cắt ít hơn so với lại các cái mũi xanh. After that, I will do the proximal contact opening. Sau bước mài đoạn thứ 2 thì tôi sẽ cắt kẽ. And the final step, the finishing, I will use the yellow color blur to do the finish the surface, make it smooth. Và bước cuối cùng trước khi kết thúc thì tôi dùng cái mũi hoàn tất. Mũi hoàn tất này thì là nó có màu vàng và nó sẽ làm cho cái bề mặt da sửa soạn của mình nó được nhẵn. In the picture, you will see the shape of burr that go along with the shape of the preparation and the shape of tooth. Thì bạn có thể thấy trên cái hình ảnh này đấy ạ, đó là các cái mũi khoan mà tôi sử dụng và khi mà nó tương ứng với cái vị trí mà mình mài. Here is the recommendation thickness for the preparation. Đây là cái phần độ dày mà tôi khuyến khích bạn khi mà bạn mài veneer. On the left side is the thin veneer and the right side is the normal thickness veneer. Ở cái hình ảnh bên trái đấy thì nó là cái độ sâu khuyến khích khi mà bạn mài một cái veneer mỏng. Thế còn nếu mà bạn mài một cái veneer có độ dày, độ sâu bình thường ấy, thì là những cái con số này nó thể hiện ở bên hình ảnh bên tay phải. If we don't want to change the color, we can do the thin veneer. But if we want to change patient color, we have to do more preparation thickness for the color of the veneer. Thì trong trường hợp là bạn không muốn thay đổi màu của phục hình nhiều quá thì bạn có thể sửa soạn theo cái hình ảnh bên tay trái. Nhưng mà nếu mà bạn muốn thay đổi cái hình ảnh màu răng của bệnh nhân ấy, thì bạn có thể sửa soạn theo độ dày khuyến khích ở bên tay phải. The next one is the overlay or tabletop. Đây là độ dày khuyến khích mà tôi khuyên bạn nên sử dụng cho nếu mà bạn mài cho onlay hay là tabletop. We can do with the only occlusal reduction for 1.5 mm or with the butt joint or with the chamfer margin for 1.0 mm. Thì bạn có thể mài này cái độ sâu mà ở mặt ngai đấy thì hạ xuống 1,5 mm. Còn ở phần bờ vai thì bờ cong ấy, thì bạn để ở đường hoàn tất ấy, thì bạn để có độ dày khoảng 1 mm. Next one is the recommendation thickness for crown preparation. Tiếp theo là cái phần độ sâu khuyến khích mà cần mài khi mà bạn sửa soạn cho cái phục hình toàn bộ.
And don't forget about 2 millimeter in the palatal side of incisor and canine. Và nhớ rằng là khi mà sửa soạn cho cái răng cửa hay là răng nanh ấy, thì đừng quên cái phần vị trí mà độ cao 2 mm ở phần mặt trong. Next topic is about shade selection and management. Tiếp theo thì tôi muốn bàn về chủ đề là lựa chọn so màu ạ. Chủ đề so màu. For do the shade selection for the final color or matching the patient tooth color. Khi mà lựa chọn mà cái phần màu phục hình sau cùng của bệnh nhân để có cái phần phục hình tốt, I recommend to use the AD shade from Ivoca or Vita 3D Master shade from Vita. thì tôi có hai hệ thống mà tôi khuyến bạn nên dùng, đó là cái hệ thống AD và hệ thống so màu 3D cũng được của Vita. And for the shade selection for structure, we will use the natural dye shade or ND shade from Ivoca. Thế còn để mà so màu cái phần cùi cái răng đấy ạ, thì tôi khuyên bạn nên sử dụng cái hệ thống cái bảng so màu Natural Dye của Avocla. From the ND1 to ND3, the abutment is quite good Thì in the good condition. The color is not too dark. We can do like a veneer or the crown with easy, that we don't have to do the color modification to hide the wood structure. thì đối với những trường hợp mà cùi răng của bạn là có màu từ N đến 1 đến N đến 3 đấy ạ, thì bạn không phải lo lắng nhiều cái phần phục hình sau này nó sẽ bị tối quá hay là bạn phải sửa màu nhiều. For the level from the ND4 to ND9, the tooth abutment will be the darker. Nhưng mà từ cái phần cùi răng màu từ ND4 đến ND9 ấy, thì cái phần cùi răng màu rất là tối. It will be hard to do the restoration because the color of tooth structure will show outside. Thì như thế thì sẽ rất là khó để làm cái phục hình sau cùng mà che được cái màu tối ở bên trong. We have to do the color modification. Là chúng ta sẽ phải thực hiện các cái thủ thuật để mà chỉnh sửa được cái màu này. What about the ceramic? Thế còn về cái phần vật liệu sứ thì sao ạ? This slide is the example of the lithium disilicate ceramic ingot. Đây là các cái ví dụ về những cái phôi sứ lithium disilicate ấy. It will be a different translucent. Ở đây thì nó có cái độ trong khác nhau. We will start from HT is high translucent. It's Thì the best for enamel replacement because the color is bright. thì đối với cái loại mà chúng ta đi từ đầu tiên là cái loại vật liệu mà HT đấy ạ. HT nó là cái độ trong cao thì nó sẽ rất phù hợp để thay thế cho phần men răng. If tooth structure is not dark, we can also use HT to do the crown. Thì trong trường hợp mà cái phần cùi răng nó không bị tối quá thì chúng ta có thể sử dụng cái loại này để làm cho phục hình ạ. The next one is LT, is low translucent. Tiếp theo là cái vật liệu mà gọi là LT là có phần độ trong thấp, độ trong mờ thấp. The color of the LT is darker, is suitable for do the dentine replacement or do the crown. Thì cái màu của cái loại vật liệu này thì nó tối hơn và nó sẽ phù hợp hơn để trong trường hợp mà thay thế cho cái phần ngà răng ạ. If the tooth stump or tooth structure is dark, we can use LT to block the color, but Thì trong trường hợp mà cái phần cùi răng mà màu nó tối ạ, thì ta có thể sử dụng các cái phôi LT này để cho che cái phần màu tối bên trong. But if tooth structure is very dark, we have to use the HO or MO. Thì nhưng mà trong trường hợp mà cái cùi răng nó rất tối thì chúng ta sẽ phải sử dụng cái phôi sứ nó là HO hoặc là MO ạ. HO
is high opacity and MO is medium opacity, it can block the dark color of the tooth like tetracycline, the implant, or the metal post. Thì cái HO hay MO ấy ạ, nó là có cái độ đục cao, cái độ mà che màu cao đấy ạ. Thì nó có thể che được những cái ví dụ như là răng màu tetracycline này, hay là nó che được những cái răng implant ở bên trong này, hay là nó che được những cái chốt kim loại bên trong. The last one is multi or multi. This has a gradient shape. It can create the lifelike because it has the color gradient from enamel to the dentine, from the light to the dark. Tiếp theo là cái phần phôi mà gọi phôi Monty này đấy ạ, thì là nó có cái phần nó có sự chuyển màu từ sáng đến tối, và nó có từ trong đến mờ. Here is the photo, the example photo of how I do the shade selection. I will start from the matching the tooth color of the patient first, or the final color that we want to be, by using the AD shade. Thì đây là cái hình ảnh mà tôi sử dụng trong cái ca lâm sàng của tôi, như tôi so màu đấy ạ. Thì là đầu tiên là tôi sẽ so màu về cái phục hình mà cái màu mà sau cùng, cái màu gọi là màu phục hình sau cùng mà tôi mong muốn. Next one, I will do the stump shade selection. I use ND shade. Sau đấy thì tôi tôi sẽ so cái màu cùi răng bằng cái bảng so màu ND. You will see that I placed the shade guide in the same level. Thì bạn có thể thấy rằng là tôi đặt cái vị trí của cái so màu cùi là cùng vị trí tương ứng với cái cùi răng. So when I place the shade guide on the same level as the tooth, I can get the right color. If I put shade guide close to me, I will get more bright color. If I put shade guide back from the tooth, it will get darker and the color matching will be error. Ở trường hợp này thì bạn có thể thấy là tôi đặt ngay vị trí cái phần bảng so màu đấy ạ, ở ngay ngang mức với răng. Bởi vì nếu mà tôi kéo về gần phía tôi ấy, thì cái răng cái phần đấy thì nó sẽ bị trông sáng hơn, và thứ hai là nếu mà tôi đẩy về cái sau thì cái phần so màu đấy ạ, thì nó sẽ trông nó bị tối hơn ạ. And if the tooth abutment has a different color, you have to use one shade guide at a time to match the color. Trong trường hợp mà cái phần phục hình này nó có nhiều màu, cái phần cùi nó có nhiều màu, thì tôi sẽ phải sử dụng những cái cây đo màu khác nhau. You will see that I use ND1 to match the overall shade of the tooth stump, and I use ND8 to match the darkest area of the tooth stump. Thì bạn có thể thấy đấy, ở cái cùi này thì tôi sử dụng cái màu ND1 là cái màu chung cho toàn bộ cái phần cùi này. Thế nhưng mà cái phần vùng tối nhất ấy, thì tôi phải dùng cái màu ND8 để so. What if we has a dark tooth abutment? The next topic I will talk about the dark abutment management. Thế thì trong một trường hợp mà nếu mà có cái phục hình mà cái cùi nó màu rất tối thì sao? Dark tooth abutment, the etiology of dark tooth abutment can be from the tetracycline teeth, the dark tooth after we do the root canal treatment, or from the metal or the implant. Thì những nguyên nhân mà gây nên cái màu cùi tối ấy, thì có thể là một là răng bị nhiễm tetracycline, hai là trường hợp là răng đổi màu sau điều trị tủy, và thứ ba là răng có cái cắm chốt kim loại. We can do teeth whitening or bleaching. Thì một số trường hợp ta có thể là tẩy trắng răng. We can do internal bleaching for the RCT tooth. Ta có thể tẩy trắng răng nội tủy sau khi mà răng đã được điều trị tủy. We can do the color masking by made the restoration on top of the dark area, or place the restoration on the dark area. We can use the opaque, we can do the composite masking, or we can do the ceramic coping. Tiếp theo là chúng ta ngoài ra thì ta có thể che màu cái phần cùi này thì bằng nhiều phương pháp khác nhau, ví dụ dùng cái opaque, hay là dùng vật liệu composite để phủ lên, hay là sử dụng sứ để làm phục hình sứ che ngoài. Or if patient has
highly concerned about the aesthetic, like they had a metal post after they do the RCT, do the root canal treatment. You can do the replacement by place the fiber post that has a nice color for the aesthetic area. Trong trường hợp mà bệnh nhân có yêu cầu cao về cái phần phục hình, như trong trường hợp về về màu ấy, nhưng mà trong trường hợp ví dụ như là đặt cái chốt kim loại rồi và nó làm bị tối màu, thì bạn có thể cân nhắc cái phương án thay thế là tháo cái phần chốt kim loại này ra và thay bằng chốt sợi. This case, the patient has dark central incisor. Bạn có thể thấy trong trường hợp hình trong ảnh đấy ạ, đây là một ca mà nó có cái răng cửa giữa rất tối màu. You can see the bottom right, the color of the tooth is C4. Có thể thấy đấy ạ, ở cái hình ảnh sau màu dưới đấy ạ, thì cái răng này nó có màu nó là khoảng C4. And the stump shape is ND7 or ND8. Khi mà tôi dùng cái bảng so màu cùi để kiểm tra thì nó là ở khoảng ND7 hoặc ND8. This tooth had root canal treatment and the color of the dentine is quite dark. So how to do the color management? I do the internal bleaching with sodium perborate. Cái răng này thì nó đã được điều trị tủy, và thứ hai nữa là cái phần màu ngà nó rất là tối. Vậy thì đầu tiên là tôi tiến hành đó là tẩy trắng răng nội tủy. And I do the composite masking with the 0.5 thickness on the labial side. I'm sorry, you use the composite thickness with. I place the composite on the labial side. Và tôi có sử dụng cái chất liệu hàn composite ở mặt ngoài răng. Only 0.5 millimeter thickness. Ok. Và với cái độ sâu mà tôi phủ đây nó là khoảng 0,2 mm. And I will get the tooth stump. The color is ND2. Lúc này thì màu cùi của tôi đã đẩy lên được khoảng ND2. And here's the picture after I do the crown. Và đây là hình ảnh mà sau khi tôi lắp phục hình chụp lên. You will see that the color after I do the color management is quite good. Bạn có thể thấy là ở kết quả này sau khi xử lý cái màu xong rồi thì nó có cái phục hình màu rất là tốt. And here is another picture. Đây là một hình ảnh khác của cái ca vừa rồi đấy. Next topic, we will talk about bonding protocol. Tiếp theo là một cái chủ đề mà tôi muốn nói, đó là cái quy trình dàn dính. So for the bonding protocol, we have to talk about 3 surface, from the tooth surface on the restoration surface and the resin cement that we use between tooth and restoration surface. Sorry, okay. The tooth surface, you mean 3 surface, right? Tooth and the tooth, the restoration and the resin cement. Ở đây thì tôi nói về 3 cái phần gọi là mặt liệu, cái mặt tiếp xúc ấy, thì nó là đầu tiên là về răng này, thứ hai là về cần tiếp xúc ở trên giao diện ở trên phục hình, và tiếp theo nó là về cái loại resin, cái loại mà xi măng mà mình sử dụng. So we will start with the tooth surface first. We will talk about the dental adhesive. Đầu tiên là về phần xử lý bề mặt răng ạ. So when I do the restoration, I work with the resin material. I want a good moisture control. I have to do the rubber dam isolation first. Thì khi mà sửa soạn ấy, thì tôi muốn có kiểm soát được cái phần độ ẩm tốt, cho nên là tôi sẽ thực hiện với lại là sử dụng đế cao su. So after I do rubber dam isolation, you can see everything is clean and there will be no saliva that come and interfere with my work.
and I can see all the tooth margin clearly. Và sau khi sữa bạn thấy là đặt xong đê cao su rồi đấy ạ, thì cái phần bề mặt, các cái phần làm việc của mình nó rất là sạch sẽ. Thứ hai nữa là không có bị nước bọt nó vào, cho nên là tôi có thể nhìn được rõ tất cả các cái vị trí, các cái đường viền, các cái đường hoàn tất của mình. And right now is the COVID-19 epidemic, so the rubber dam can prevent the viral spread. So if you have to do the dental treatment like emergency treatment, I recommend to use the rubber dam. Và cùng với lại cái sự mà lây lan của dịch bệnh COVID-19 hiện nay đấy ạ, thì cái việc mà sử dụng đế cao su nó sẽ làm hạn chế các cái giọt bắn. Bởi thế nên là tôi cũng khuyến khích bạn nên sử dụng trong những trường hợp, đặc biệt là những trường hợp mà cấp cứu nội nha, cấp cứu về răng đấy. The next step is we have to focus on tooth surface, tooth structure. You start from enamel first. Cái tiếp theo là về sửa soạn răng đấy ạ, thì chúng ta sẽ đi vào cái bề mặt răng, cái phần sửa men răng. I used 37% phosphoric acid etching gel to etch the enamel, and you will see the photo on the right side is the SEM, the microscope picture of the enamel after we do the acid etching. Ok, bạn có thể thì tôi sử dụng cái loại mà gel để etching bề mặt men ấy, nó là cái acid phosphoric 37%. Thì sau khi sử dụng rồi thì bạn có thể thấy hình ảnh bên phải, nó là chụp dưới kính hiển vi điện tử bề mặt men răng sau khi xử lý etching. After that, I will use the dental adhesive to Tiếp theo là dùng keo dán á, make the hybrid layer to do the bonding protocol. để tạo nên một lớp line để cho cái quá trình dán lúc sau. You can see the photo on the bottom right. There will be the hybrid layer with the resin tag that go into the dentinal tube. Thì bạn có thể nhìn thấy ở hình ảnh ở bên dưới bên tay phải đấy ạ, thì bạn sẽ thấy là cái phần lớp line và nó có những cái đuôi nhựa nó thò ra và nó bám xuống vào trong những cái phần ống ngà bên dưới ạ. So this picture is the photo of many dental adhesive that available in the market. Trên cái hình ảnh này đó là bạn có thể thấy là rất nhiều các cái thế hệ dàn dính khác nhau. On the first row, there will be two adhesive, the OptiBond FL and Clearfield SE Bond. Ở cái hàng đầu tiên ấy thì nó là cái dòng Optibond và dòng của Clearfield. These two adhesive system is the gold standard of the adhesive system. Is working quite good and the bond strength is reliable. Những cái vật liệu này đó là cái tiêu chuẩn vàng trong cái phần dàn dính, và nó có cái chất lượng dán và cái sức dán nó rất là tốt ạ. And now we use more the universal adhesive because it's simple to use. We can use like many mode like self etch or total etch or selective etching. Ngày nay thì người ta sử dụng các loại mà universal, cái loại nhiều hơn, bởi vì là nó có đơn giản hơn, và thứ hai nó có thể kết hợp được với nhiều các cái loại etching khác nhau, ví dụ như là cái loại mà tự etching, hay là cái loại mà etching toàn bộ ạ, hoặc là cái loại etching lựa chọn, etching chọn lọc. Also, many will launch the adhesive. I think maybe this year soon. So please stay tuned. Và theo như tin tôi được biết thì trong năm nay thì Mani cũng sẽ ra mắt cái sản phẩm dán, chắc là khoảng rơi vào cuối năm ạ, theo như thông tin tôi biết. So the second surface we will have to look at it is a restoration surface, or we have to do the surface treatment to prepare the surface of restoration for bond to tooth structure.
Để dán được phục hình lên răng thì tiếp theo là tôi sẽ bàn luận về cái chủ đề đó là sửa soạn phục hình, tức là cái xử lý bề mặt phục hình ạ. Okay, so nowadays we use more and more ceramic material because it look nice, it look like a natural tooth, and the color is good. It has aesthetic, it's beautiful. Ngày nay thì chúng ta sử dụng càng rất nhiều phục hình sứ, bởi vì là một là nó đẹp, thứ hai nữa là cái phần màu sắc nó rất giống tự nhiên, thứ ba là nó rất là thẩm mỹ. The most popular material in the market is the IMAX or lithium disilicate or the zirconia. Cái vật liệu mà phổ biến nhất trên thị trường hiện nay đó là cái I'm sorry, silicon disilicate như là IMAX, hoặc là cái vật liệu đó là zirconia. Okay, we will start from the lithium disilicate first. Đối với cái vật liệu sứ nó là lithium disilicate ạ. Lithium disilicate has a glass particle in their composition, so we have to use the acid to etch the surface to make it more suitable for bond. Bởi vì là trong các cái sứ lithium disilicate ấy, hay còn gọi là sứ thủy tinh ấy, nó có cái thành phần đó là các hạt thủy tinh nhỏ, bởi thế nên là chúng ta sẽ phải sử dụng cái hydrofluoric acid để ép cái bề mặt đấy để tạo cái tính dán của sứ ạ. And the hydrofluoric acid will come into Concentration. concentration. Yes, is 4.5% and 9%. Ở cái vật liệu etching này thì nó ở trên thị trường nó có hai loại nồng độ, đó là 4,5% và 9%. For 4.5%, we will apply on the surface for 20 seconds, and for 9%, we will only apply for 10 seconds. Đối với cái nồng độ 4,5% đấy thì chúng ta phải để lên trên bề mặt của hình là khoảng 20 giây. Còn với cái nồng độ là 9% thì cái thời gian này nó là 10 giây. But for zirconia, we cannot etch the surface, so we have to use the sandblasting with aluminum oxide particle with 50 micron to make the surface more regular and good for bond. Đối với cái vật liệu sứ zirconia đấy ạ, thì chúng ta sẽ không thể etching được như là sứ thủy tinh, mà chúng ta sẽ phải thổi cát bằng các oxit nhôm, và cái kích thước của cái hạt cát này nó sẽ là rơi khoảng 50 micron để nó tạo nên cái bề mặt gồ ghề trên bề mặt sứ để nó tăng tính lưu giữ. And after we prepare the surface, we have to use the silane or MDP to make the chemical bond to the restoration. Sau khi sửa soạn bề mặt răng đã sửa soạn xong rồi thì ta bôi cái sealant này lên, hay còn gọi là MDP đấy ạ. Thì cái này nó sẽ làm cho nó sẽ tạo nên nó tạo nên cái đặc tính dán hóa học với lại là cái phục hình. This is the example of the ceramic primer that has the silane and MDP as a composition. Trên đây là một vài các cái hình ảnh về các cái vật liệu mà có là cái vật liệu sealant này ạ. So if you use lithium disilicate, you have to use the silane primer. Trong trường hợp mà bạn sử dụng cái phần sứ tinh ấy, thì bạn phải có cái sealant này. If you use zirconia, you have to use MDP primer. Còn trong trường hợp mà bạn dán zirconia đấy ạ, thì là bạn sử dụng cái chai mà nó có MDP ạ. Okay, after we prepare the restoration surface, right now we will talk about the resin cement. Tiếp theo là sau khi đã sửa soạn xong bề mặt của răng và bề mặt của phục hình rồi thì ta sẽ nói về cái loại mà xi măng gắn. So the resin cement will have three categories: the total edge, the self edge, and self adhesive system.
Thế ở đây thì có 3 loại chính, đó là cái loại mà tự etching này, cái loại là etch toàn bộ này, thứ ba là cái loại mà tự dán ấy. For total etch, you have to use the phosphoric acid to etch two surface before use the resin cement. Thì đối với cái loại mà total etch ấy, thì ta phải etching cái bề mặt của men răng trước khi mà ta dùng cái xi măng này. And self etch, you use the acidic primer to modify the surface condition of tooth structure before you use the resin cement. Thì đối với cái loại dòng self etch này thì ta chỉ cần là dùng cái primer trước khi mà ta dùng cái xi măng, dùng xi men. And self adhesive is the resin cement that has acidic primer that include in the composition. Is like you can use the cement with one shot, not to use, don't need to use acid to etch tooth structure. Đối với cái dòng mà ở bên cuối cùng đấy ạ, thì cái loại mà đấy là nó đã có tự dán rồi, tức là đã có etching primer ở trong cái phần vật liệu luôn rồi, thì bạn sẽ không cần phải etching bề mặt nữa. It used can be used easily because you don't have to do many more steps. You just push the bottle and they will mix together and you can apply to surface and put the restoration on. Như thế thì bạn sẽ là để làm cái quy trình nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều, bạn không phải mất quá nhiều bước. Để bạn chỉ cần là đẩy cái phần chất này ra thì nó sẽ được trộn trộn ở 2 ống nó vào với nhau đấy ạ, thì nó sẽ, và sau đó bạn đưa phục hình lên và gắn ạ. Also, Mani will launch the resin cement soon, so please stay tuned or contact the staff. Ừ. Và trong năm nay thì Mani cũng sẽ ra mắt cái loại xi măng mới này, thì bạn hãy để ý, hoặc là nếu bạn có thể liên hệ trực tiếp với những cái nhân viên bán để hỏi xem bao giờ sẽ có cái sản phẩm này. Okay, so the next one is we talk about the example case that I did. Bây giờ tôi sẽ nói về một số cái ca lâm sàng mà tôi đã làm. So the first case Trường hợp is đầu tiên ạ. 3 veneers. Trường hợp đầu tiên là ở đây tôi sử dụng 3 vernier. So the patient came to me and said, can you help me? My teeth are ugly and my smile are ugly. I had this smile already 20 years and I don't want to smile in front of many people. Trường hợp này bệnh nhân đến và than phiền với lại tôi, đó là rằng là răng tôi rất là xấu và tôi đã phải chịu đựng nụ cười trong suốt ngày 20 năm nay. Và tôi không muốn tiếp tục như thế nữa. So after we do the examination and consultation, we plan to do the veneers. You can see the tooth, the left central incisor is quite dark because it has the root canal treatment long À, time sau ago. sau khi chúng tôi khám và tư vấn cho bệnh nhân ấy ạ, thì chúng tôi quyết định làm vernier. Thì bạn thấy ở đấy, ở cái răng cửa giữa bên tay trái ạ, nó rất là tối màu, bởi vì là bệnh nhân này đã điều trị tủy là một thời gian rất là dài trước đây. So we will do following protocol, the shade selection from the tooth structure or the final shade. We do the stump shade selection after we do the preparation. Thì tôi thực hiện cái quy trình này giống như mà tôi đã trình bày đó, thì là sau khi sửa soạn xong này thì sau màu này, sau màu răng, sau màu cùi này. And after that, we do the cementation with the resin cement. I use rubber dam to do the isolation. It's called the split dam technique. Và khi mà tôi gắn răng ấy, thì tôi cũng sử dụng cái đê cao su để tôi thực hiện cái việc gắn này. After we do the cementation, we put the veneer back on, and the photo on the right side is the final smile of the patient. She quite like it and can smile more, and I think she has a bigger smile than before. Sau khi gắn xong rồi thì bạn có thể thấy hình ảnh bên tay phải đấy ạ, là cái hình ảnh là phục hình sau cùng đấy ạ.
thì bệnh nhân là rất thích cái nụ cười này, và sau khi điều trị xong rồi thì bệnh nhân cười rất là nhiều. The second case is the single veneer. Ở trường hợp 2 này là tôi có điều trị ở đây là làm một cái veneer đơn lẻ. So this patient came to me with the egg-shaped canine on left side. Bệnh nhân này đến với tôi với cái trường hợp nó là cái răng nanh, nó có răng nanh nhỏ ở phía bên tay trái. You will see the shape is like a microdontia. It's quite small and it's not look like the other side of patient mouth. Thì bạn có thể thấy hình ảnh so sánh nữa, cái bên trái bên phải đấy ạ, thì cái hình răng nanh bên tay trái là nó nhỏ hơn nhiều so với cái bên kia. And this type of restoration is quite hard because you have to make the one that look exactly like the natural tooth and had to match the tooth on the other side. Cái trường hợp này làm phục hồi này nó thật sự rất là khó, bởi vì là bạn sẽ phải làm cho hình dạng nó giống được như là cái răng bên đối diện. This case, I do the minimal preparation. I only prepare the surface for the thickness of veneer. On the buccal side, I do the preparation on the margin, the cervical margin for the veneer. Ở đây thì tôi chỉ ở cái răng này thì tôi lúc khi mà sửa soạn tôi chỉ sửa soạn tối thiểu ở mặt ngoài thôi. And the bottom picture is the waxing. If we want to do the tooth or the restoration that look like the tooth exactly, maybe we have to be precise more about the waxing, the model. Trường hợp ở cái hình ảnh ở bên dưới bên tay phải các bạn thấy đấy ạ, đấy là cái phần mà làm sáp cho cái răng này. Thì trong trường hợp này là nếu mà bạn muốn làm cái răng mà nó giống được như cái răng bên cạnh ấy, thì sẽ phải cần đầu tư thời gian để làm cho trên phần sáp này. And this is the after of the single veneer on the left Và đây maxillary canine. là hình ảnh mà phục hình sau cùng đấy ạ, sau khi tôi gắn răng răng nanh hàm trên bên trái. You will see that the color and the shape is matched perfectly with the right maxillary canine. Thì bạn có thấy rằng là cái phần màu sắc này và hình dáng này của cái răng nanh này nó phù hợp với lại cái phần trên cung răng không ạ? And after I put the veneer on, the space between the lateral incisor and canine is gone. Và sau khi tôi lắp cái phục hình này lên ấy, thì tôi cũng đóng một cái khoảng ở giữa răng cửa bên và răng nanh này. The third case is the smile makeover 6 veneer case. Trường hợp tiếp theo mà tôi trình bày đó là cái trường hợp mà tôi làm lại nụ cười này, và tôi làm trên 6 cái veneer. This patient came to me with the composite veneer on her teeth, and it looked quite bulky. It had a brown stain at the proximal and the cervical, and is a bit chipped off in the incisor. Bạn có thể thấy là bệnh nhân này đến với tôi trong tình trạng mà đã làm cái veneer composite. Thế thì hiện tại là nó cũng rất là tệ. Thứ nhất là trông nó thô này, thứ hai nữa là cái phần đổi màu ở vòng xung quanh, ở kẽ dưới các răng này, ở cổ răng này, và thứ hai là răng tiếp theo nó là răng cửa ấy, nó bị mẻ. On the right side, I do the shade selection, and I do two shade selection because patient want her teeth to be more whiter, and I have to select the right shade from the beginning, and we have to try the final shade that the patient wants.
À, cái hình ảnh bên phải này ạ, thì là cái phần so màu của tôi thì bởi vì nguyện vọng của bệnh nhân làm muốn là làm răng nó trắng hơn so với hiện tại này, thế nên là tôi phải so màu bằng hai lần. Thứ nhất là cái màu hiện tại của bệnh nhân, và tiếp theo nữa là cái màu cuối cùng mà bệnh nhân mong muốn. After we do the preparation and put the veneer back on, the shape of veneer quite nice, and the shade that we do the shade selection from the first is the shade that patient want, is gold exactly and patient like it. Và đây là cái kết quả sau khi tôi gắn 6 veneer rồi, thì cái lúc này thì màu sắc đã đạt được giống như là cái hình ảnh ban đầu, so màu cái hình ảnh màu số cùng của bệnh nhân mong muốn ấy, và bệnh nhân rất là hài lòng về điều này. The fourth case, this one is quite difficult. We will see it. Đây là trường hợp một ca trình bày thứ tư mà tôi muốn nói đến các bạn, thì đây là một ca rất là khó. This case, patient was sent to me from the orthodontic department. So sorry, sign with orthodontic. The patient was sent from the orthodontic department. Ok. Bệnh nhân này là được chuyển đến từ khoa nắn chỉnh răng. As you can see, patient has canine, embedded canine, and the orthodontist do the braces, and well, they pull first molar instead of canine, and the position of the canine and the first premolar were switched. Bệnh nhân này thì là không có răng nanh, cho nên là bác sĩ chỉnh nhà đã đặt mắc cài và kéo cái răng hàm lớn thứ nhất ấy, về phía gần về vị trí của răng nanh ấy. So when you look at the picture, you will see that the shape of patient teeth is not nice, and there will be a space between the lateral incisor and the first premolar, that's quite large space. Thì bạn nhìn thấy đấy, ở đây răng này ở đây có hai vấn đề. Một là hình thể của cái vị trí răng đấy nó không giống răng nanh. Thứ hai nữa là vẫn còn cái khoảng trống giữa lại răng cửa bên và răng nanh này, cái răng số hàm nhỏ thứ nhất này. This case, I do the mock-up technique. I put the temporary material with the silicone index on the patient teeth first. Ở đây thì trường hợp này tôi làm thử cái phần mock up trước ạ. And I do the reduction from the temporary material because I want to control the thickness of the preparation. I don't want to cut more on patient teeth. Và ở trên cái phần này, trên cái phần mà mock up đấy luôn ấy, thì tôi sửa soạn luôn ở trên cái mock up này, bởi vì là tôi muốn kiểm soát cái độ sâu mà tôi mài. Thứ hai là tôi không muốn mài quá nhiều vào cái phần mô răng thật hiện tại. If you do the mock-up technique first, you put the temporary material with the final contour of the restoration on patient tooth first, and you do the preparation, you can get the right amount of the thickness for the restoration without cutting too much the patient tooth. Thì với cái kỹ thuật mà mài với mock up này thì là bạn đầu tiên bạn sẽ gắn cái mock up lên trên răng của bệnh nhân, sau đó là từ đấy là bạn mài để sửa soạn phục hình luôn. Là như vậy thì bạn sẽ kiểm soát được cái độ dày của phần mài và nó không bị mài quá lố, và nó sẽ bảo toàn được cái phần mô răng của bệnh nhân. And this is the final restoration of this case. Và đây là hình ảnh sau cùng của cái ca này ạ. I try to mimic the shape. I try to make the shape look exactly right. The other side, but it's quite difficult because it had limited by patient occlusion, and the space that between these two teeth is quite big, so it still has small gap after I do the two veneers. Trường hợp này thì tôi
cái phần mà tôi làm là tôi mô phỏng cái phần hình ảnh răng của bệnh nhân từ phía bên kia. Thế nhưng mà ở đây thì cái khoảng cách mà đóng thì mình rất là lớn, và thứ hai là còn cả về cái hạn chế về cái khớp cắn của bệnh nhân nữa, cho nên là à, sau khi kết hợp của mình sau cùng ấy, thì nó vẫn có một cái khoảng nhỏ ở phần cổ răng, phần tam giác đen ấy. And this is the final smile of patient. You will Đấy, see that the shape is look like the other side, but is not matched perfectly. And the small gap is filled by the gum. Tiếp theo đây là cái hình ảnh mà nụ cười sau cùng của bệnh nhân, thì bạn có thể thấy rằng là cái hình dáng nó cũng khá là ổn. Thế nhưng mà nếu mà nhìn kỹ á, thì nó vẫn có cái kẽ ở giữa hai cái răng, cái khoảng nhỏ đấy. Okay. And the fifth case is the onlay for root canal treatment, root canal trường hợp treated molar. trường hợp thứ năm là trường hợp sửa soạn onlay trên răng hàm lớn đã điều trị tủy, sau điều trị tủy. On the left side, you will see the picture of the molar that has large composite restoration that broke down. Bạn có thể thấy hình ảnh bên trái là răng hàm lớn ấy, nó có cái phần mối hàn composite cũng lớn tương ứng và nó bị vỡ đi. You will see that is the composite restoration is broke down, and I think there will be some leakage or some decay after. Thì bạn có thể thấy đấy, cục hình này nó đã bị vỡ, và thứ hai nữa là tôi nghi ngờ rằng là có cái sâu răng ở nó xung quanh cái phần mối hàn này. And the next photo is the when I remove the old composite filling, it has a decay under the old filling. Và sau khi tôi lấy cái phần composite này ra thì tôi thấy có cái lỗ sâu ở phía dưới. After that, I remove some of the core material in the dental pulp in the pulp chamber, and I put the new core material back on and do the preparation. Sau đó thì tôi có lấy cái phần mối hàn cũ ra, tôi cũng có lấy thêm ở phần trong một vùng tủy đấy, cái phần cùi cũ, và tôi đặt lại cái phần chất hàn này vào rồi mới sửa soạn. And I made an onlay for this case. If I do full crown, I have to do the preparation, and the tooth structure, the good tooth structure that you see on the lingual side will be gone. And I think if I can save more tooth structure, why not? So I do the onlay. Trường hợp này thì tôi có sửa soạn onlay, bởi vì là nếu mà tôi mài chụp cho trường hợp này thì tôi sẽ phải hy sinh toàn bộ cái phần mố răng rất tốt ở phần mặt lưỡi. Thế nên là tôi mới nghĩ rằng là tại sao lại không làm onlay gì, và cuối cùng đây là cái kết quả. So after I put the onlay, place the onlay with precision cement, everything is look good, and well, it can be function. Patient can use to chew the food. Và đây là hình ảnh sau khi tôi gắn xi măng lên thì bệnh nhân có thể ăn nhai rất là tốt. The sixth case is the tabletop. Cái thứ sáu mà tôi muốn trình bày đó là cái sửa soạn tabletop, cái phục hình tabletop. This case, I forgot to take a photo before I do the preparation, but the tooth is quite in the good condition. It had only fractured a little bit, so I don't want to cut all the tooth for the crown, so I will do the tabletop for this one. Cái trường hợp này thì tôi quên mất là không chụp ảnh trước khi sửa soạn, nhưng mà cái răng này lúc trước cái đấy thì nó chỉ hỏng, nó chỉ vỡ một chút ở phía ngoài thôi. Thế nên là tôi không muốn mài chụp toàn bộ, mà tôi sửa soạn để làm tabletop. So you will see the preparation is quite minimal. I only do the preparation on the occlusal surface. I do occlusal reduction 1.5 millimeter for thickness of the tabletop, and I bevel all the round margin, and it's quite the
easy to prep. Bạn có thể thấy là ở trường hợp này thì tôi sửa soạn rất là chủ yếu ở cái phần mặt nhai thì tôi hạ độ sâu khoảng 1,5 mm, và cái phần bạn thấy cái đường hoàn tất thì nó cũng là rất sắc khít lại cái phần phục hình. After that, I put the tabletop back on the patient tooth and it blend to the tooth surface and it's quite nice. Patient can use to chew the food and I don't have to cut all the tooth structure for the crown. Sau khi gắn xong rồi thì bạn có thể thấy rằng là cái phục hình này nó hòa vào cái mô răng, trông như là răng tự nhiên, nó trông nó rất là đẹp và bệnh nhân có thể ăn được. Và tôi không cần phải mài cái răng này toàn bộ đi để sửa soạn như là một cái chụp thông thường. Okay, and this is the last case. Đây là cái Yes. trường hợp cuối cùng mà tôi trình bày ạ. Case number 7 is the crown for fractured molar. Đây là trường hợp mà tôi sửa soạn máu chụp toàn bộ đầu trên một cái răng hàm nhỏ mà nó bị vỡ. This case is quite difficult for color matching or to modify the color because if you see the first picture, patient has amalgam filling that has a stain on tooth structure. You will see the brown or the dark area on the tooth stump. Trường hợp này là một cái trường hợp mà rất khó cho cái việc so màu, bởi vì như bạn thấy ở cái hình ảnh bên tay trái đấy ạ, là bệnh nhân có cái múi hàn amalgam rất là lớn, và cái múi hàn này nó làm cho ám màu lên cái phần mô răng xung quanh, nó làm cho cái phần màu cùi nó bị tối đi. And I do the preparation, but before I do the preparation, I put the core material on to make the shape of the tooth, but it's in the blue color. Sau đấy thì tôi tiến hành sửa soạn cho cái phần cùi răng này, và tôi có sử dụng cái vật liệu tái tạo cùi, và vật liệu này nó là màu xanh ạ. So I have one question here. The core material is composite, right? Yes, but in the blue color. I see. So this okay. Thì cái phần mình vừa có hỏi lại đó là cái vật liệu cùi này là có phải là cái chất liệu hàn composite không, thì bác bảo là có ạ. You can see the photo on the right side that the color from the amalgam in the first picture on the right, on the top picture, and the middle picture on the right side is the color from the core material will be visible from the buccal side. Thì bạn có thể thấy ở trên hình ảnh ở bên tay phải đấy, hai cái hình ảnh trên đấy, thì ở mặt ngoài đấy nó có cái sự ánh lên của màu amalgam bên trong rất là rõ. After I do the preparation for full crown, it's quite lucky because I still got the two structure on the buccal side that can hide the color of the core material, the blue color. Sau khi sửa soạn cái phần mặt ngoài thì tôi cũng thấy rất là may mắn trong trường hợp này, là bởi vì là nó không bị ánh cái phần vật liệu, cái màu xanh ở bên trong nó ra ngoài. This case, I use Ceramic to design the restoration and to make the restoration with the ceramic block. Trường hợp này thì tôi có sử dụng cái vật liệu là của Ceramic và để làm phục hình cho cái ca này. And I'm lucky because I got the skillful technician that can make the crown look like the two teeth. And when I put the crown back to the patient teeth, the restoration can block all the core material color, and on the buccal side, the blue color is not showing. Trường hợp này thì tôi cũng có rất là may mắn, bởi vì là được làm việc với lại kỹ thuật viên rất là có thành thạo trong việc làm phục hình, thì đã xử lý được và làm cho phục hình nó có màu rất là giống so với lại các cái răng bên cạnh. Bên cạnh đó thì nó cũng đã chặn được cái phần màu xanh từ cái phần cùi mà mình tái tạo. And after that, after I finished the crown, I put the crown back on. The patient was happy and
she says that it look quite better because when she had a amalgam filling, the color is quite dark and she don't want to smile anymore. But with the new crown, that the color is changed, it got brighter and she loved the smile. Sau khi gắn xong rồi thì bệnh nhân có phản hồi rằng là người ta rất là hạnh phúc, bởi vì lúc trước ấy, thì khi mà có cái muối Hà Nam amalgam ấy, thì nó làm cho răng rất là tối và họ không muốn nó cười. Thế nhưng mà sau khi gắn được cái phục hình mới lên rồi làm cho họ rất là vui. Okay, and I think that will be all of my presentation. Thank you for your attention. Thank you everyone that stay and listen to my presentation, and please stay safe during the hard time. I know there will be a hard time for everyone in Thailand also, and we have to stay strong and stay safe. Tôi rất cảm ơn về sự chú ý của mọi người và đến đây là tôi xin kết thúc bài thuyết trình. Thì cảm ơn mọi người đã theo dõi và xin chúc mọi người là luôn an toàn, đặc biệt là trong cái thời kỳ khó khăn như hiện tại ở Thái Lan thì tình hình dịch nó cũng rất là phức tạp ạ. Chúc mọi người luôn khỏe và an toàn khỏi đại dịch ạ. So Dr. Thepthepin, we have one question in the Q&A. Can you see that? Yes. For the first patient with 3 veneers. Em xin dịch câu hỏi này sang tiếng Việt ạ. Thì ở với bệnh nhân đầu tiên mà làm 3 veneer này, khi mà răng 21 không đã điều trị đỉ rồi, thế thì liệu rằng là cái màu răng này có tối hơn sau khi mà đã gắn xi măng hay không? Mình đang chờ câu trả lời của bác ạ. So this case, right? This one? Yeah, I think this one. Yes. Well, I don't think it will go any darker in later or. Tôi nghĩ rằng cái việc tối màu hơn ấy thì đã không xảy ra sau khi mình gắn xi măng đâu ạ. And after I do the shade matching, the color of the two stump is identified is, I think it's in the middle, and we can do the veneer to and more made the veneer that block the color of the teeth. Ở cái trường hợp này thì khi mà tôi so màu cùi đấy ạ, thì nó là cái màu N/5 thì ở mức độ nó cũng là tối trung bình thôi. Thế thì ở trường hợp này thì khi mà làm veneer nó vẫn là che được hết cái phần màu tối đấy ạ. And right now the color of the veneer is matched the tooth color. If color of the patient has the her teeth color that will go darker or change in the future, we can consider to maybe to replace the old restoration, but I don't think it's not changed for now. I think right now it's be fine. Đây là cái hình ảnh mà bạn thấy là sau khi phục hình được gắn lên ấy, thì là nó có cái sự tiệp màu với lại cái răng bên cạnh. Thì tôi nghĩ rằng là cái việc đổi màu này sẽ không bị diễn ra đâu. Còn trong trường hợp nếu mà chẳng may nó có diễn ra thì mình vẫn có thể là thay phục hình, nhưng mà tôi nghĩ là bây giờ là cho đến hiện tại thì nó vẫn ổn, nó không có đổi màu gì cả. Okay, and the second. Yeah. Câu hỏi thứ hai bác đang trình bày đó là cái vật liệu tạm nào mà để sử dụng cho trường hợp mà mài tabletop onlay hay overlay ạ? For I just translate the second question into Vietnamese. Yes, the second question. I love the with acrylic temporary material because it's quite hard to do the temporary restoration and the color is nice. I always use with the putty silicone index. It's quite easy. You like do it like a stamp. You put the material into the tray
to the index and you place on the tooth, and it will have the temporary that will be the shape when you copy the with the index at the first place. And well, I do like the I do only this technique for the temporary, and for the overlay or tabletop I also use with acrylic too. Cái vật liệu mà tôi thích sử dụng ấy, nó là cái Biss acrylic này ạ. Nó có rất tốt bởi vì là nó, một là nó cứng này, hai là nó có cái màu sắc rất là ổn. Và khi mà tôi sử dụng với cái phần khuôn silicone như là tôi đã trình bày đấy ạ, thì là nó giống như kiểu mình ấn một cái tem ấy, mình ấn từ bên ngoài vào cái để cho nó lưu, tạo cái dạng, giữ được, nó sẽ sao chép lại đúng cái hình dáng của cái silicone ban đầu ạ. Và tôi sử dụng nó trong cả cái trường hợp mà để sử soạn cho tabletop, online hoặc overlay. Okay. And the third về question, về câu hỏi thứ ba, đó là người ta có hỏi về các cái ưu điểm và nhược điểm khi mà gắn vernier có sử dụng đế cao su. the third question is about the pros and cons cementing veneer under the rubber dam or cementing the restoration under the rubber dam. Hello. Yes, yeah, I did translate that question. Okay. Yeah. So because I like to do the filling with the rubber dam on. The reasons because, well, the major and the important reason because the material is resin based and is quite sensitive to the moisture. If you put on the composite or resin cement with the, and it get contaminated by the patient's saliva or the water, the material will be degraded and it will become weaker. And the second reason because when I put the rubber dam on, is my workspace is clear and is quite clean, and I can see all the area that I work. As you can see in the photo, I can see all the margin of the tooth. I can see, well, I think is the rubber dam is displaced the gum, is put the gum away and show more the margin of the tooth and show more tooth structure, and it's quite work and make me work easy. Okay, that's a big question. Okay, cái trường hợp này á, mà tôi thực ra tôi sử dụng cho các cái trường hợp mà tôi gắn, bởi vì là cái vật liệu mà chúng ta sử dụng đấy, cái cả composite và cái xi măng ấy, thì nó đều nhạy cảm với lại nước bọt, thì nhạy cảm với độ ẩm thì đúng hơn. Và khi mà nó bị gọi là tiếp xúc với lại nước bọt của bệnh nhân ấy, thì nó có thể bị thoái hóa và nó làm cho cái phần chất dán, chất lượng dán nó bị yếu đi. Thứ hai nữa là khi mà tôi đặt đi cao su đấy ạ, thì cái phần làm việc của tôi nó sẽ trở nên sạch sẽ, rõ ràng hơn, và tôi có thể quan sát được các cái phục hình của mình nó tốt hơn. Cộng với việc là đi cao su nó sẽ đẩy cái phần lợi ra khỏi cái vị trí, đẩy ra khỏi tách lợi cái ra đấy ạ. Cho nên là mình sẽ quan sát được cái phần đường hoàn tất nó rõ ràng hơn và dễ dàng hơn ạ. Yep. Okay. Và đến sang câu hỏi tiếp theo, đó là tại sao chúng ta cần phải sử dụng cái loại là cái composite màu xanh ở trong cái case số 5. Yeah. I did translate the question why we need to use blue composite. Okay. This quite interesting because, well, want to use blue color. So the reason I use the blue color of the core build up material because when we has it's quite good that we can place the restoration on the tooth structure. And well, if you use, in this case I use blue color of core material. If I do the preparation, and the blue color will show us that I already do the preparation and the margin of the restoration will be on the tooth structure only, not on the core material, because I want to prep down
to the subgingival area, and it's the blue color can show us that I prep and the restoration on the tooth structure or not, or on the core material. Okay, I see. Bởi vì là trong trường hợp này là tôi muốn là đặt cái phục hình nó được lưu giữ trên cái phần mô răng thật đấy ạ. Thế nên là khi mà sử dụng cái phần vật liệu hàn màu xanh như này thì tôi sẽ phân biệt rõ được đâu là cái phần là tái tạo cùi và đâu là cái phần mô răng. Và như thế thì tôi sẽ sửa soạn được cái đường hoàn tất mà nó nằm trên, để cho cái phục hình nó nằm trên cái phần mô răng tự nhiên ạ. It's optional. I don't think we have to use the blue color always. We can the copyright material has many color, like a white color or yellow color or the blue color. The blue color can show us the difference between the cover up and the tooth structure, but in the aesthetic area, I still recommend to use white or yellow color that go along with the tooth color. Bây giờ cái việc này thực ra nó là cái tùy chọn của bác sĩ thôi. Ngoài ra thì ngoài màu xanh này, thực ra bác sĩ có thể lựa chọn cái màu trắng hoặc có thể thậm chí là màu vàng. Thì đối với những trường hợp mà liên quan đến thẩm mỹ nhiều hơn thì tôi khuyên là các bác sĩ nên lựa chọn màu trắng hoặc là màu vàng ạ. Yes. Last question. Và câu hỏi cuối cùng đó là cái màu vernier mà bác sĩ sử dụng để trong cái trường hợp mà 3 vernier đó là màu gì ạ? What's the shade I use for the last the veneer? I think A2 because I do the shade matching. I do shade selection and I take the photo, the final shade, the current tooth color and the stump shade and the stump color, and I send this picture to my technician. Dr. Thepthepin, the sound just went down. Sorry. Yeah, it's back. Okay. So the shade of the veneer, I think I use the A2 shade, like the shade from the shade selection. I take a photo. Yeah. I take a photo with the tooth shade and stump shade, and I send to my technician. And after we had some consultation, and they say that A2 is quite perfect. Ở đây trường hợp này thì tôi sử dụng cái màu A2 như trên hình ở bên phải đấy ạ. Thì là cái hình ảnh này là sau khi so màu xong thì tôi gửi cho kỹ thuật viên để họ làm theo cái màu như này. So yes, which actually we do have some questions from Vietnamese, but I would like to ask Mrs. here, and which one we choose, because I have to say that I get a lot of questions here. Yes. Yeah, so please give us 1 minute. Okay. Hello, I'm back. So we have questions about, can you share some tips of how to prepare with the tooth with the deep caries and the caries go under the gum? Well, if the caries go under the gum, well, we have two choices. One, we can do the isolation, like if I can place the rubber dam, or I can do the isolation with the cord or the Teflon tape or something. I will do the gingivectomy
cut out some gum and I will do the installation and then I do the preparation in that area. But if the decay go under the gum and it go very deep, maybe I think we have to consultation with the periodontist to do the crown lengthening first. Ok. Để trả lời cho cái phần câu hỏi của bác sĩ thì ạ, đó là em quên câu dịch câu này sang tiếng Việt đúng không? Câu này thì nãy mình có hỏi là cách, thưa có bác sĩ gửi câu hỏi đó là chia sẻ cách sửa soạn phục hồi dàn dính với những răng mà có lỗ sâu ở xuống dưới lợi đấy ạ. Thì bác bảo là có, thì khi mà mình làm này thì mình đầu tiên là mình sẽ cố gắng đặt được cái đê cao su để cho để nhìn rõ cái phần đường viền lợi đấy ạ. Thì một số trường hợp là bác sẽ phải là cắt lợi trước để sau đó mới đặt được đê cao su. Còn trong trường hợp mà lỗ sâu xuống quá thì bác sẽ cần phải hội chẩn với lại là bác sĩ chuyên về nha chu để cân nhắc cái việc là làm dài thân răng trước ạ. Okay. And yes, Dr. Thepthepin, Yes. another question. Can you share with us some tips about how to manage the cases with sensitivity, to tooth sensitivity after cementation? The vital tooth. About the sensitivity, yes. Here, can you see the picture? Yes, I do. Yes. Well, if we talk about the tooth sensitivity, we have to look back into the hydrodynamic theory, how the dentinal fluid moving and how the tooth can feel sensitive. Mm-hmm. And the reason because they had the stimulation to the tooth and then the dentinal fluid was moving and then they'll drag along the dentinal process or something that caused the tooth sensitive. If we do the bonding protocol or the adhesive protocol that can completely close the dentinal tubule, the hybrid layer that completely close the dentinal tubule and there will be no open dentinal tubule, so the fluid will not be moving, and I think the sensitivity will not happen after we do the cementation. And do you have any tip about that? Yeah, to know to close all the dentin tubule. Yes, they have a technique that they will call the immediate dentin sealing technique. It's like, well, for the easy example, so it's like you do the bonding Mm-hmm. in the dentin area that you do the preparation to close or the open dentinal tubule with the bonding layer to create the good hybrid layer that closed all the dentinal tubule that was open when you do the preparation. Okay, I see. Cái đầu tiên là cái câu hỏi của bác sĩ đấy ạ, là trong trường hợp mà mài răng sống và mà bệnh nhân bị ê buốt răng ấy ạ, thì phải xử lý thế nào? Thì ở đây bác có nói, bác cứ đưa ra cái hình ảnh này là trong trường hợp mà khi mà etching xong đấy ạ, thì nó tạo thành các cái ống mà nằm thông với lại cái ống ngà bên trong. Thế thì trong trường hợp nếu mà ta bonding không tốt ở giai đoạn này ấy, thì nó sẽ không che được, nó không phủ được hết tất cả các cái lỗ ống ngà mà bị lộ ra như này, và nó sẽ làm cho cái phần dịch dental, cái dịch bên trong mà nó di chuyển, và thứ hai nữa là các cái lỗ thông này sẽ làm gây kích thích, nhận kích thích từ môi trường bên ngoài và làm cho răng bị ê buốt. Thế thì khi mà mình bonding tốt đấy ạ, thì mình sẽ làm phủ đóng được hết tất cả một cái lỗ này và nó sẽ giảm ê buốt. Tiếp theo nữa em hỏi về bác sĩ, em hỏi bác ấy về việc là làm thế nào để đóng được cái này hoàn toàn, đóng được tốt. Thế thì bác cũng nói rằng là chúng ta sẽ cần quan tâm về một cái thuật ngữ, đó là kỹ thuật dán ngà tức thì. Thì cái này thì mình sẽ gửi lại cái tên của ấy sau. Thì về cơ bản nó sẽ là giống như kiểu mình làm quá trình bonding ấy. Mình bonding tốt giai đoạn này thì mình sẽ phủ hết tất cả cái ống ngà và mình sẽ không bị kích thích, bệnh nhân không bị ê buốt ạ.
Okay, and I have another question, and I think that will be the last question. Okay. Yes. And other questions we will give it to you in email, and we will answer the attendance later. Is that okay? Yes. Yeah. So could you please go back to this fifth case? Fifth case. Fifth The first case. one. Yes. The fifth case. The Yes. only thing, only case. Is that the one? Yeah, the only. Yeah, that one. That one. This one. Yes. So the question is about the cut step is still normal. Do you prepare on that? I mean, do you keep the cuts, the normal cuts, the last? I mean, the remaining cuts. Yes. Do you prepare or do you keep the whole intact? I prepare a little, Uh-huh. only a little bit to do the custom coverage. So the depth will be. So here is the picture that you see I see. in the mirror on the lower right. Okay. I I see. think 1 or 1.5 millimeter. You The that's voice only go down on the again. top. Yeah, okay, I see. Cái câu hỏi này của bác sĩ đó là ở cái trường hợp này khi mà sửa soạn ấy, cái phần múi rãnh men lành ấy, còn lại duy nhất thì khi mà bác sửa soạn online ấy, bác có lấy đi không? Thì bác có trả lời rằng là bác ở đây bác cũng có sửa soạn, cũng có mài một chút nhưng mà không nhiều, và chỉ đủ để cho cái độ dày của sứ thôi. Thì bạn có thể thấy trong cái hình ảnh ở góc dưới bên phải đấy ạ, thì cái độ sâu của cái phần phục hình mà bác mài đi thì nó rơi chắc vào giờ tầm khoảng 1 đến 1,5 mm. Hey, Mrs. Diệp, can you come here? Và bài buổi chia sẻ tới đây là kết thúc ạ. Công ty Money xin chân thành cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý vị bác sĩ. Hy vọng buổi chia sẻ ngày hôm nay sẽ giúp ích thêm cho quý vị trong công việc lâm sàng của mình. Chúc quý bác sĩ một giấc ngủ ngon và hẹn gặp lại.